Với mong muốn gắn kết các bạn nhân viên trong bộ phận, đồng thời kiến tạo môi trường làm việc lý tưởng, bộ phận CNC Color SVCC đã tổ chức chương trình CNC Color Connection. Vòng chung kết được diễn ra vào tối ngày 30 tháng 10 là sự tranh tài của 11 đội thi. Các thí sinh đã mang đến hội thi những màn trình diễn vô cùng đặc sắc, được dàn dựng công phu với đa dạng các hình thức từ hát, múa, nhảy đến nhạc kịch. Kết quả, giải quán quân đã thuộc về phần thi Vì Em Quá Yêu Anh của đội NEC, hai giải Á quân thuộc về đội Red Rose với tiết mục Dance Dr. Pepper và Mị với tiết mục hát kịch Bạc Phận. Cuộc thi không chỉ mang đến không khí tươi mới sôi nổi cho các bạn nhân viên sau giờ làm việc mà còn là nơi tìm kiếm kết nối tài năng để tham gia vào ngày hội Festival Day 2019 diễn ra vào dịp cuối năm nay tại nhà máy SCVT.